chàng trai của Việt Nam, nào cô gái của Việt Nam, hãy cố lên và ghi bàn chiến thắng. Dù đối phương kia là ai, dù đây là sân nhà ai, thì cũng thế, phải quyết tâm vượt qua. Từng người hâm mộ Việt Nam ngày đêm muốn tuyển Việt Nam, hãy vững tin và ghi bàn chiến thắng. Quả bóng trên sân vừa lăn là tim người hâm mộ lăn, hãy cố lên đội tuyển Việt Nam. Việt Nam, Việt Nam của tôi cố lên. Việt Nam, Việt Nam xứng danh hùng anh. Việt Nam, Việt Nam niềm tin chiến thắng, đội tuyển đã bóng. Việt Nam cố lên. Việt Nam, Việt Nam.